Xin chào quý vị các bạn. Nối tiếp series giới thiệu các linh kiện các dịch vụ tại di động cao cấp.vn. Hôm nay di động cao cấp.vn giới thiệu các bạn dịch vụ sửa chữa bảo hành điện thoại Samsung Galaxy S6s Plus tại di động cao cấp.vn. Trên hình các bạn thể thấy đây là trọn bộ linh kiện của Samsung S6s Plus đã được di động cao cấp.vn bóc rời ra, tách rời ra, và mình đã mượn được kỹ thuật viên của di động cao cấp.vn tách rời ra để tránh mất thời gian quý vị và các bạn. Thì ở một cái video trước thì mình đã có cái video hướng dẫn mở tháo toàn bộ máy của Samsung Galaxy S6s Plus. Còn ở video này thì mình chỉ giới thiệu các bạn các dịch vụ liên quan đến phần cứng, sửa chữa phần cứng, phần mềm tại di động cao cấp.vn. Hiện tại di động cao cấp.vn đang là địa chỉ cung cấp dịch vụ sửa chữa bảo hành điện thoại Samsung Galaxy S6s Plus hàng đầu hiện nay. Tất cả các lỗi phần cứng của Samsung S6s Plus như chết nguồn, mất wifi, mất sóng, mất email, hỏng loa trong, loa ngoài, thay màn hình, cảm ứng, chân sạc, rung chuông mic, thay vỏ máy. Nói chung là tất cả các lỗi phần cứng của Samsung Galaxy S6s Plus đều đã có phương án sửa chữa khắc phục lấy ngay tại di động cao cấp.vn. Xin quý khách hàng lưu ý là di động cao cấp.vn có sẵn linh kiện thay mới của Samsung Galaxy S6s Plus thay mới cho quý vị các bạn. Quý khách hàng không phải chờ lâu mà đã có sẵn tất cả những cái linh kiện mà cần thiết khi mà thay thế trong quá trình sửa chữa Samsung Galaxy S6s Plus. Còn đối với phần mềm của Samsung Galaxy S6s Plus thì di động cao cấp.vn cũng có đầy đủ các cái zoom gốc, các cái file chạy, file cài sẵn chờ thay mới cài lại cho quý vị các bạn. Quý khách hàng không phải chờ lâu mà quý khách hàng chỉ cần đến các địa chỉ của di động cao cấp.vn là kỹ thuật viên của di động cao cấp.vn sẽ thay mới cả cái khắc phục và tư vấn sửa chữa các lỗi phần cứng, phần mềm của Samsung Galaxy S6s mà quý khách hàng đang gặp phải. Thông tin cụ thể hơn, chính xác hơn về dịch vụ sửa chữa bảo hành điện thoại Samsung Galaxy S6s Plus, quý khách hàng vui lòng truy cập website www.diđộngcao-cấp.vn hoặc gọi thoại đường dây nóng 04 66750999. Kỹ thuật viên của di động cao cấp.vn sẽ tư vấn cụ thể hơn cho quý vị các bạn, chi tiết hơn về những cái lỗi của S6s Plus mà quý khách hàng đang gặp phải. Để quý khách hàng tiện hình dung hơn thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một số những cái linh kiện cấu thành nên Samsung Galaxy S6s Plus. Đầu tiên là phần nắp lưng kính đằng sau của Samsung Galaxy S6 Plus. Cá nhân mình đánh giá thì phần nắp lưng này rất là đẹp hơn rất là nhiều so với các dòng Sony Z của Sony, nhưng cũng giống như dòng Sony Z thì rất hay bị vỡ cái nắp lưng này trong quá trình sử dụng. Nó không giống như là cái phần nắp lưng của Samsung Galaxy các đời trước mà Samsung S6 hay là A5 2016, A7 chẳng hạn đều là kính như này, rất dễ vỡ trong quá trình sử dụng, sửa chữa. Đó. Tiếp theo đó là pin. Đây là pin của S6s Plus. Của pin rất là ấn tượng. Đó. Pin. Xương bracket của Samsung S6s Plus. Đó. Chứa phím home, chứa anten sóng của S6s Plus. Đó. Nhìn rất là ấm hố. Và đây nhân vật chính của chúng ta, quan trọng nhất là cả bảng main của S6s Plus. Đó. Xương viền nhôm xung quanh. Đó. Theo cá nhân mình thấy thì dòng Samsung Galaxy S đời mới từ S6 Plus có cái thiết kế nhôm nguyên khối cực kỳ ấn tượng, rất dễ trong quá trình sửa chữa thay mới và tháo máy rất là tiện lợi, cứng chắc. Nhiều máy S6s Plus mình gặp vỡ tan nát ra nhưng vẫn có thể dùng được các cái phần bên trong là do khung xương này nó làm rất là chắc chắn, khi mình rơi va đập thì bảo vệ trọn bộ main là không bị ảnh hưởng gì. Đó. Cụm cáp chân sạc của S6s Plus. Đó. Loa trong, cảm biến màn hình, cục rung. Đó. Và đây nhân vật cực kỳ quan trọng và cực kỳ nguy hiểm của chúng ta, màn hình, cả bộ màn hình của Samsung Galaxy S6s Plus. Các bạn có thể thấy nó mỏng như một tờ giấy. Đó. Cũng giống như tất cả các dòng màn hình AMOLED của Samsung thì cái việc mà rơi vỡ là điều không thể tránh khỏi và là một trong những cái linh kiện đắt nhất của Samsung. Đó. Khi chúng ta bị rơi vỡ thì quá là nguy hiểm. Đó. Nhưng các bạn không phải quá lo lắng khi mà di động cao cấp.vn đang triển khai dịch vụ thay mới màn hình cảm ứng chính hãng của Samsung Galaxy S6s Plus. Đó. Vậy là xong. Vậy là mình đã giới thiệu qua các bạn toàn bộ linh kiện của Samsung Galaxy S6s Plus.
thông tin cụ thể hơn, chính xác hơn về dịch vụ sửa chữa, bảo hành, thay mới, tất cả những cái lỗi liên quan đến phần cứng, phần mềm của Samsung Galaxy S6s Plus. Quý hàng vui lòng truy cập website www.diđộngkhaocấp.vn để tư vấn hướng dẫn cụ thể. Một lần nữa, Di động Khảo cấp.vn. Xin cảm ơn quý vị các bạn đã xem video giới thiệu sản phẩm dịch vụ tại Di động Khảo cấp.vn chúng tôi.